Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dư Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu móc khóa hoa lan thiết kế từ quả cầu lông cũ. Rồi thì mẫu móc khóa này mình thiết kế size lớn và dài để các bạn treo vào những cái ba lô, túi xách size lớn, hoặc là các bạn treo trên chiếc xe ô tô. Nó có cái độ lủng lẳng của hoa lan này rất là đẹp các bạn. Thì để hoàn thành cái mẫu móc khóa này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái quả cầu lông cũ mà chúng ta cắt đi cái phần lông rồi, chúng ta chỉ tận dụng cái phần trên này để làm móc khóa nha. Và len thì mình sẽ hướng dẫn các bạn bằng len miêu bò bao tông màu chủ đạo. Thì các bạn chuẩn bị cho mình len miêu bò hoặc là miêu cô tông gì cũng được hết nha, nó cũng sẽ ra kích cỡ size như vậy. Rồi kim móc thì mình chuẩn bị kim cỡ đầu 2.5 hoặc là 3 mi, nó sẽ tương ứng với dòng len của mình là được nha. Mình hướng dẫn là đầu 4/0 thì tương ứng với kim là 2.5 mm. Chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len nữa. Và những dụng cụ nguyên liệu len này Liễu đều có bán ở shop, các bạn ghé vào Shopee, mình để ở dưới bài mô tả, các bạn kích vào link, các bạn mua những dụng cụ này để chúng ta học móc cái mẫu móc khóa đang rất là siêu hot này các bạn nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với Liễu nào. Trước tiên từ cái quả cầu lông cũ này, các bạn sẽ cắt bỏ cái phần lông cho mình đi. Là chúng ta sẽ bắt đầu móc từ cái phần ri ở trên này nha. Rồi các bạn sẽ cắt bỏ hết cái phần lông này sát mí cho mình nha. Rồi các bạn cắt đều như vậy hết cho mình luôn. Đầu tiên các bạn lấy sợi màu trắng, tạo cho mình một nút thắt. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ chọt vào một cái lỗ bất kỳ của quả cầu lông khi mình đã cắt cái phần lông xong rồi. Cho kim qua, chúng ta móc lên một xích, 2 xích, móc vào cái lỗ mà chúng ta vừa móc mũi móc xích này, một mũi kép chờ, 2 mũi kép chờ, 3 mũi kép chờ. 3 mũi kép chờ này các bạn sẽ dồn một lại tạo thành một mũi hợp bắp đó các bạn. Dồn một xong chúng ta móc lên một mũi móc xích. Rồi hàng thứ hai trở đi các bạn sẽ kẹp cái sợi len thừa này vào. Rồi cứ mỗi cái lỗ của quả cầu lông các bạn sẽ móc cho mình một mũi hợp bắp nha. Một mũi kép chờ, 2 mũi kép chờ, 3 mũi kép chờ. Mũi kép chờ mình ký hiệu là mũi N nha, để các bạn theo dõi cho dễ. Rồi mình sẽ kéo hết lên qua một lần. Kéo hết lên qua xong các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc xích. Rồi các bạn làm tương tự ở tất cả các cái lỗ của quả cầu lông như vậy. Cứ mỗi lỗ các bạn sẽ thực hiện một mũi hợp bắp nha. Mũi hợp bắp của mình là 3 mũi kép chờ. Xong rồi chúng ta kéo lên qua hết một lần và móc lên một mũi móc xích. Cứ thực hiện như vậy cho đến cái lỗ cuối cùng này luôn các bạn ha. Móc đến trong móc cuối cùng rồi, chúng ta cũng móc một mũi móc xích và đâm kim vào tại cái đỉnh đầu tiên của cái mũi hợp bắp đầu này nè các bạn. Đây, ngay tại cái đỉnh đầu đó nha. Móc qua cho mình một mũi dời và móc lên một mũi móc xích nữa, siết chặt lại, chúng ta cắt lên. Mình sẽ đổi qua một màu khác. Rồi mình đã xong cái phần màu trắng nha. Bắt đầu chúng ta sẽ đổi qua cái tông màu nhạt hơn, rồi mới để tới màu cam nha. Rồi thì khi đổi qua tông màu các bạn cũng tạo cho mình một nút thắt trước, rồi chúng ta mới móc vào. Rồi tại cái vị trí cái phần lỗ này các bạn, đó
tại vị trí những cái phần lỗ lỗ đó các bạn sẽ móc vào cái phần lỗ đó cho mình nha, nối xì len qua, rồi móc lên cho mình 2 mũi móc xích, 1 2, rồi tại cái cụm này các bạn sẽ móc tiếp cho mình một cụm 3 mũi kép chờ, cũng tương tự như hàng thứ nhất vậy đó các bạn. Đó, các bạn cũng tạo cho mình một mũi hạt bắp, xong rồi móc một mũi móc xích và qua các kẽ hở của các mũi hạt bắp này nè các bạn. Đó, mỗi mũi hạt bắp ở hàng thứ hai các bạn sẽ móc tại cái kẽ hở của hàng thứ nhất nha. Rồi cũng móc lên một mũi móc xích tương tự như vậy, và tiếp tục cái kẽ hở thứ ba này các bạn móc tiếp vào đây. Lần lượt các kẽ hở đó các bạn sẽ móc một mũi hạt bắp chờ như vậy, xong rồi chúng ta lại móc một mũi móc xích. Đó, các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho đến chân cuối cùng nha. Móc đến chân cuối cùng rồi thì chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào cái đỉnh đầu tiên của mũi móc ở hàng mũi bắp đầu tiên này nha. Rồi chúng ta cũng siết lên chốt và cắt lên cho mình nhé. Đó, nếu các bạn mà muốn làm nó ngắn thì các bạn chỉ cần làm 2 tầng thôi, còn mình làm size lớn thì các bạn sẽ tăng thêm cho mình 1 tầng nữa. Đó, thì khi các bạn làm 3 tầng thì các bạn sẽ chọn cái tông màu mà nó phù hợp, nó đi tiệp tiệp với nhau như vậy để cho nó nổi cái phần quả cầu của mình lên nha. Bắt đầu hàng thứ 3 này các bạn sẽ cho vào một chân móc bất kỳ nào đó cũng được. Đây, cho vào một chân móc bất kỳ nào và cũng cút lên cho mình nha, rồi mới cho vào. Rồi tại mỗi cái lỗ của mũi kép này nè các bạn sẽ cho vào cái lỗ đó nha. Cái lỗ của mũi hạt bắp, sorry các bạn, móc lên cho mình một mũi đơn tại cái lỗ đó, rồi ngoắt sợi lên tại cái lỗ này móc lên cho mình một mũi kép, rồi một chân móc các bạn móc một đơn một kép nha, rồi ngoắt sợi lên móc đến tới chân thứ hai. Chân thứ hai là cái chân ở trên đỉnh đầu của mũi hạt bắp đó các bạn, móc cho mình một mũi kép, rồi tại chân móc đó các bạn móc tiếp cho mình một mũi đơn, tức là mỗi chân móc các bạn sẽ có 2 mũi móc, một đơn một kép. Chân tiếp theo là một kép một đơn. Rồi đến chân tiếp theo chúng ta sẽ hạ xuống một mũi dời, dời là kéo lên qua luôn nha, là chúng ta đã thực hiện xong một cánh hoa. Một cánh hoa này các bạn sẽ thực hiện liên tiếp ở 3 chân móc, chân đầu tiên này, chân thứ hai và chân thứ ba là mũi dời. Bắt đầu qua cánh thứ hai, qua cánh thứ hai các bạn móc tiếp cho mình một mũi đơn, cũng thực hiện tiếp tại chân móc đó là một mũi kép, tiếp tục qua chân tiếp theo. Chân tiếp theo là chân nó nằm ở dưới cái lỗ này, móc cho mình một mũi kép, và tại cái lỗ đó chúng ta móc tiếp một mũi đơn. Rồi qua chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi dời kéo lên qua luôn, là chúng ta xong cánh thứ hai. Cứ các bạn sẽ làm liên tiếp ở 3 chân móc như vậy để tạo thành một cánh hoa nha. Tiếp tục đến cánh thứ ba các bạn móc vào chân tiếp theo một mũi đơn, xong rồi ngoắt sợi lên móc một mũi kép. Đến chân tiếp theo chúng ta móc một mũi kép, đến một mũi đơn, và chân tiếp này các bạn sẽ móc một mũi dời. Đó, nó sẽ liên tiếp nhau ở 3 chân móc như vậy các bạn nha. Rồi các bạn sẽ thực hiện những cụm cánh hoa còn lại cho mình nha. Rồi, mình đã móc đến cụm cuối cùng. Nếu các bạn móc đúng thì tại cụm cuối cùng này nó sẽ còn dư một chân móc đây, thì chúng ta sẽ móc một mũi dời vào tại cái chân đó nữa. Đó, cái chân cuối cùng đó, để nó sẽ khớp với 2 cái bông hoa này nha.
Rồi các bạn sẽ móc tiếp một mũi dời vào tại cái chân móc đầu tiên của cái cánh hoa bên này, dời qua để mình kết thúc len nha. Rồi tại cái chân móc mũi dời này các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa, siết chặt và cắt len. Bắt đầu chúng ta làm phần chiếc lá nha. Chiếc lá các bạn sẽ chọn cái tông màu của thứ hai của tầng móc khóa đó, móc lên cho mình 16 mũi móc xích. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Xong 16 mũi móc xích, bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn, chân thứ ba ngót sợi lên móc một mũi nửa kép. Rồi 3 chân tiếp theo các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc kép liên tiếp ở 3 chân móc, 2 kép, 3 kép. Xong 3 kép rồi các bạn sẽ hạ xuống cho mình một mũi nửa kép, rồi hạ xuống một mũi đơn. Chân tiếp theo chúng ta móc một mũi dời. Rồi bắt đầu mình đã xong một chiếc lá đầu tiên. Chiếc lá thứ hai các bạn sẽ móc tương tự công thức như vậy, là chân đầu tiên các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn, rồi chân tiếp là một mũi nửa kép. 3 chân tiếp theo là 3 mũi kép liên tiếp nhau. Còn lại 2 chân móc cuối mình sẽ hạ xuống một mũi nửa kép. Chân cuối cùng là một mũi đơn. Rồi mình đã xong 2 chiếc lá. Thì để 2 chiếc lá này nó cua lại thì ngay cái tại cái chân móc cuối cùng này các bạn móc vào đây thêm cho mình 2 mũi đơn nữa, là tổng chân cuối cùng này mình sẽ có 3 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Rồi bắt đầu qua tới phần mép bên này các bạn sẽ móc tương tự như mép bên này, tức là chân bên này, chân đầu tiên bên này cũng là một mũi nửa kép nha. Rồi đến 3 chân tiếp theo là 3 mũi kép. Các bạn móc đối xứng như phía bên kia vậy nha. 3 mũi kép xong chúng ta hạ xuống một mũi nửa kép. Rồi chân cuối cùng của chiếc lá này là một mũi đơn. Xong mình cua lại xong, bắt đầu chúng ta móc một mũi dời để tạo cái khoảng cách giữa 2 chiếc lá này. Đó, chính giữa 2 chiếc lá là một mũi dời nha. Rồi mình móc một cụm tiếp theo tương tự như bên mép phải, rồi một mũi đơn, một mũi nửa kép, 3 mũi kép liên tiếp nhau. Hạ xuống một mũi nửa kép. Và cuối cùng cái chân cuối cùng này các bạn sẽ móc vào đây là 2 mũi đơn nha. Đó là cái góc cuối này có 3 mũi đơn, thì góc cuối của chiếc lá đầu tiên này cũng 3 mũi đơn. Rồi mình sẽ đâm kim vào cái chân móc của mũi đơn đầu tiên này, móc cho mình một mũi dời, siết chặt lại và chúng ta sẽ cắt len. Mình dùng kim khâu len để giấu cái đoạn chỉ thừa này nha. Tại cái vị trí mà chúng ta móc mũi dời đó các bạn sẽ cho cái sợi len này xuống phía dưới, đúng tại cái chân móc đó luôn các bạn nha, để chiếc lá của mình nó nhọn, nó không có bị nổi cái đường chỉ dấu nha. Rồi khi móc xong các bạn sẽ dùng tay nè
bóp cái phần đầu nhọn của chiếc lá này lại ở hai chiếc lá luôn nha. Các bạn sẽ điều chỉnh bằng tay như vậy, tại chiếc lá của mình là không nẹp kẽm đó, cho nên mình phải bóp như vậy để tạo cái độ nhọn của chiếc lá nha. Rồi mình dùng kim khâu len để giấu cái đoạn chỉ thừa vào phía sau này. Xong rồi chúng ta sẽ móc đến đoạn móc xích để mình treo phần móc khóa nha, tạo cho mình một nút thắt. Và cái sợi dây mà mình chừa để tạo nút thắt này, cái sợi dây này nó có chiều dài cỡ tầm 10 cm nha. Đó, mình chừa cái sợi dây này để lát nữa mình cột vào cái hoa chuông đó các bạn. Rồi siết chặt lại và móc lên cho mình 50 mũi móc xích ha các bạn. Rồi móc xong 50 mũi móc xích, mình cũng cắt một đoạn xì len dài bằng cái xì len cỡ phần đầu tiên này, rút và siết chặt sợi len lại. Thì mình sẽ móc cho Liễu thêm một đoạn nữa là mình sẽ có 2 đoạn móc xích nha, đều chừa cái chiều dài ra như vậy các bạn nha. Rồi thì một đoạn ngắn thứ hai các bạn sẽ móc cho mình cỡ tầm là 25 mũi móc xích. Đó, cái đoạn dài là mình móc 50 xích, đoạn ngắn là 25 xích các bạn nha. Chúng ta móc tới phần hoa lan, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 5 mũi đơn, 1 2 3 4 5. Siết cái sợi len ngắn chặt lại và mình móc một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này để kết cái vòng tròn lại. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 mũi móc xích, ngoắt sợi len, đâm kim vào chân thứ hai chứ không phải là chân mình lên xích nha. Chân thứ hai đây, móc một mũi kép, xong chúng ta móc một mũi móc xích. Rồi đến chân tiếp theo các bạn lại móc một mũi kép đến một mũi móc xích. Rồi cứ mỗi chân móc là các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép, một mũi móc xích, một mũi kép, rồi đến một mũi xích nha, một mũi xích nè. Đó. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp nhau ở 4 chân móc như vậy là 4 mũi kép rồi. Thì chân cuối cùng là cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích nè, thì các bạn sẽ đâm kim vào tại cái chân cuối cùng này cho mình thêm một mũi kép nữa, rồi một mũi móc xích, và chúng ta sẽ móc một mũi dời vào cái mũi móc xích thứ ba, xích 1 2 3, móc một mũi dời vào mũi móc xích thứ ba của cái phần mình khởi tạo 4 mũi móc xích đó các bạn. Móc vào một mũi dời và móc lên một mũi móc xích, siết chặt và cắt len là mình đã xong cái phần cuốn của hoa lan. Rồi lộn cái phần len lại, bắt đầu các bạn sẽ đổi cho mình cái sợi len màu trắng nha, đưa sợi len màu trắng vào để chúng ta móc phần hoa, tạo cho mình một nút thắt trước. Rồi cho kim vào một cái lỗ bóc kỳ này nè các bạn, móc vào đây, rồi móc lên cho mình 3 mũi móc xích, 1 2 3. Tại cái lỗ này các bạn sẽ móc cho mình là mũi hạt bắp, dồn mũi này các bạn, móc 5 lần nha, lấy lên 5 lần, 2 3 4 5, lấy lên 5 lần rồi các bạn sẽ dồn qua hết cho mình một lần, đó tạo thành một mũi hạt bắp. Xong chúng ta móc một mũi móc xích, rồi đến cái phần lỗ thứ hai này nè, các bạn cũng móc tương tự như vậy, cũng lấy lên 5 lần nha. Rồi thì chúng ta có tổng cộng là 6 cái phần lỗ, thì các bạn sẽ tạo cho mình 6 cụm hạt bắp như vậy nha. Lấy lên qua và móc lên một mũi móc xích, rồi mình sẽ móc tiếp 4 lỗ còn lại như vậy nữa nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi, thì chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của cái đỉnh này, cái đỉnh của mũi hạt bắp đầu tiên đó các bạn, siết chặt lại. Rồi
ở đây có 6 cụm hạt bắp ha, thì nó sẽ có 6 cái lỗ hiện ra như vậy cho mình. Thì mình móc vào tại cái lỗ này cho mình là một mũi đơn nè, đến một mũi nửa kép, đến 2 mũi kép liên tục nhau, một mũi kép, 2 mũi kép, rồi hạ xuống một mũi nửa kép, và mũi cuối cùng là mũi đơn. Rồi thì trong một cái lỗ này các bạn sẽ tạo cho mình một cánh hoa này. Đầu tiên là mũi đơn, mũi nửa kép, 2 mũi kép, hạ xuống mũi nửa kép, và mũi cuối cùng là mũi đơn. Nó tạo thành một hình vòng cung như vậy nha. Bắt đầu qua tới cái lỗ thứ hai này, các bạn sẽ móc tiếp tương tự công thức như vậy nha. Một mũi đơn đầu tiên trước, rồi đến một mũi nửa kép, đến 2 mũi kép, rồi ngoắt sợi len, bắt đầu hạ xuống mũi nửa kép, và mũi cuối cùng là mũi đơn. Rồi các bạn sẽ thực hiện tiếp 4 cái lỗ như vậy cho mình nữa, là tổng có 6 cánh hoa nha. Rồi mình đã móc đến cánh hoa cuối cùng rồi, thì chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào ngay cái mép đỉnh đầu tiên của cái cánh hoa này, là cái chân mà chúng ta móc một mũi đơn á, mà ngay tại cái chân dưới á nha các bạn. Đây, cái chân ở phía dưới, tức là ngay cái chân mà tại cái mũi của mũi hạt bắp này nè các bạn. Đỉnh của mũi hạt bắp đầu tiên đó. Đó, tại cái chân đỉnh đầu tiên của mũi hạt bắp đó nha các bạn, chứ không phải là cái chân ngay cái lỗ đó đâu. Rồi các bạn sẽ lưu ý cho mình ngay cái điểm tiếp xúc đó các bạn nha. Rồi móc lên cho 10 móc xích nữa, siết chặt và cắt len. Rồi các bạn dùng kim khâu len để giấu cái đoạn chỉ thừa này vào bên trong phần cánh hoa luôn các bạn ha. Và mình sẽ thực hiện thêm một cái bông hoa tương tự công thức như vậy nữa, là chúng ta có 2 bông hoa chuông nha. Bắt đầu chúng ta sẽ trang trí cái bông hoa chuông trước nè. Các bạn sẽ dùng cái sợi xích ngắn mà 25 mũi móc xích đó. Các bạn sẽ cho kim khâu len vào ngay cái vòng tròn ma thuật. Kim móc cũng được các bạn. Đây, các bạn sẽ cho kim móc và ngoắt cái sợi len mình chừa đó, ngoắt vào tại cái vòng tròn ma thuật đó, kéo cái sợi len đó xuống, ngoắt luôn cho 2 bông hoa nha. Đâm kim đúng vào tại cái vòng tròn ma thuật đó các bạn, để mình cho cái sợi len này xuống. Rồi đẩy hết cái sợi len xuống phía dưới luôn các bạn nha. Bắt đầu các bạn lấy cho mình cái sợi len màu cam đó, cái sợi màu mà nó ở cái tầng dưới của cái móc khóa này các bạn. Rồi các bạn để 2 ngón tay và chúng ta sẽ vòng 10 vòng lên trên 2 ngón tay này. 6, 7, 8, 9, 10. Rồi mình đã xong một cặp hoa chuông nha. Nó đẹp là ở cái phần nhụy này nè các bạn. Bắt đầu chúng ta sẽ dùng tới cái phần sợi dài. Rồi dùng kim khâu len, chúng ta cho 2 cái sợi dài này vào trong kim khâu len luôn nha. Cho luôn 2 sợi các bạn. Rồi 2 sợi này mình sẽ đâm xuyên qua cái phần chiếc lá mà ngay tại cái mũi dời đó các bạn, cái phần ngay chỗ cái cuốn lá nè, các bạn sẽ đâm xuyên qua 1,
mũi như thế này, các bạn sẽ đâm xuyên lại một mũi nữa, rồi rút cả cái sợi này, rút hết qua cho mình luôn. Rồi rút sâu nó xuống nha. Nếu mà các bạn rút khó thì các bạn sẽ rút từng sợi qua. Đó, rút một sợi qua trước đến nó tới sợi kia để cho nó qua luôn hai sợi như vậy nha. Đó, qua hai sợi và nó có cái độ dài bằng nhau như vậy các bạn nha. Đến cái phần đục lỗ của cái quả cầu, cái phần trang trí này là ở mặt trước nè, cái phần trang trí mắt mũi miệng này thì mình có làm ở video trước, các bạn sẽ xem ở video trước để phần trang trí, hoặc là mình không trang trí thì mình dùng cái mặt trơn này cũng được nha. Ở quả cầu lông này các bạn sẽ thấy nó có một cái phần cái lớp giấy này nè các bạn. Đó, bạn gỡ cái lớp giấy này ra hoặc là đục thẳng trực tiếp vào đây luôn cũng được. Thì khi đục á, các bạn sẽ có hai cách. Một là chúng ta dùng trực tiếp cái kim khâu len, cái kim móc này nè các bạn, dùng cái đầu nhỏ này, cái đầu nhọn này, các bạn sẽ đâm trực tiếp vào, chọn ngay cái đỉnh đầu này, các bạn sẽ cho cái kim vào đây, đâm trực tiếp vào đây, hoặc là dùng cái kim khâu len này cũng được nè các bạn. Đó, chọt thẳng vào nha các bạn, chọt thẳng và dùng cái lực thiệt là mạnh, chọt thẳng đó, mình chọt thẳng vào là nó sẽ xuyên xuống tới phía dưới. Rồi đẩy mạnh là nó sẽ lủng xuống phía dưới này nè các bạn. Rồi các bạn sẽ lắc cho cái lỗ này nó rộng ra chút xíu. Đó, các bạn sẽ đẩy hết cái phần kim này luôn nha. Đó, cho nó rộng ra. Đó, khi chọt này nó hơi cực chút xíu, nhưng mà chọt xong rồi thì nó có cái lỗ rộng như vậy rồi thì chúng ta sẽ cho cái phần sợi dây này nó vào cái lỗ này được nha. Rồi cái kim khâu len nè, các bạn sẽ cho hai sợi này xuống cái lỗ mình vừa chọt đó nha. Đó, chọt thẳng xuống, rồi rút hết cái phần sợi và kim này qua, rút cho nó qua luôn cho mình nha. Rồi đến cái phần rút này nó cứng, nó hơi khó, thì tại cái đỉnh này các bạn sẽ dùng cái kim móc á, các bạn sẽ đẩy nó xuống nha. Đó, mình đẩy nó xuống thì cái kim nó sẽ xuống từ từ như vậy. Cái công đoạn này là hơi khó cho nên các bạn sẽ làm nó kỹ chút xíu nha. Đó, đẩy xuống thì cái kim này nó sẽ xuống từ như vậy cho mình nha. Rút hai sợi len này xuống hết qua cái kim cho mình luôn. Rồi rút từng sợi len ra. Rồi, bỏ kim khâu len ra các bạn nha. Rồi, khi rút sát xuống tới cái phần mà móc mũi móc xích này là chúng ta đã rút xong nha. Đó, chỉnh cho cái phần chiếc lá này nó sẽ nằm tại cái mặt tiền của cái hoa và cái phần mắt mũi miệng này nha. Bắt đầu chúng ta sẽ cột cái hoa linh lan này vô. Rồi các bạn sẽ bẻ cái vòng váy này xuống trước để chúng ta canh nè, canh rồi mình mới cột nha. Các bạn cột cho mình là một cái hoa thấp và một cái hoa cao cho nó có cái độ so le nhau như vậy nha. Rồi bẻ cái phần váy lên là chúng ta sẽ bắt đầu cột nó vào, cột sát vô các bạn. Đó, cho nó có cái độ so le như vậy là được ha. Cột sát cho mình tầm 2-3 vòng gì đó cho nó chắc. Vì khi mà mình treo làm móc khóa đó thì cái hoa linh lan của mình nó sẽ nằm toàn ten xuống phía dưới đó các bạn, nên là nó sẽ có cái độ nặng đó. Đó, mình vòng 2-3 vòng nữa để cho cái sợi len của mình nó chắc. Rồi cái sợi len của mình nó chắc rồi thì chúng ta sẽ cột cút lại như vậy nha. Và chúng ta sẽ dùng cái kim khâu len này giấu cái đoạn mà chỉ thừa mình vừa cột cút đó vào trong cái sợi dây này luôn. Đây, giấu vào trong cái sợi dây này nha các bạn, rồi mình mới cắt nha. Các bạn đừng có cắt tại cái vị trí này, các bạn đừng có cắt sớm là nó sẽ
nó lộ ra cái phần sợi len mình cắt á, nó sẽ xấu đó. Cho nên là các bạn khi làm phải tuyệt đối phải đẹp và thẩm mỹ để mình sử dụng cho nó được lâu dài nha. Rồi các bạn sẽ giấu cái sợi này tương tự như vậy vào cái phần sợi móc xích này cho mình luôn nha. Giấu xong rồi mình sẽ cắt cái đoạn len thừa này sát vào trong cái phần sợi dây luôn. Cắt sát là nó sẽ không có lộ len ha các bạn. Rồi chúng ta điều chỉnh cái phần váy xuống nè. Đó là nó sẽ cái hoa linh lan của mình nó sẽ nằm toàn ten như vậy nha. Rồi nó sẽ xỏ le như vậy đó. Rồi chỉnh cái phần mắt mũi miệng và chiếc lá cho nó căng ra. Phần mắt mũi miệng này thì các bạn sẽ theo dõi và sẽ làm ở cái video trước nha. Mình có hướng dẫn ở video trước đó các bạn. Rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong cái mẫu móc khóa hoa linh lan rất là cưng, rất là đẹp các bạn nha. Mẫu này chúng ta treo ở xe ô tô, nó có cái độ lủng lẳng cái hoa chuông này nè, rất là cưng. Hoặc là các bạn treo ở những cái ba lô lớn lớn á, tại mình làm size lớn ha. Rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong cái mẫu móc khóa hoa linh lan rất là cưng. Thì các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới. Nếu có đoạn nào thắc mắc chưa hiểu rõ thì các bạn cứ để lại bình luận, hoặc là mình làm hoàn thành xong thì mình để lại bình luận cho Liễu để Liễu biết là mình đã làm xong cái mẫu này nha. Rồi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.